vitamin E. Chờ mẹ để mẹ lấy mít ra đã nha. À, quả mít siêu to hộp lồ luôn. Mít ăn mít đâu? Đi chơi hoa dính hết hoa lên đầu rồi. Ừ, từ từ chờ mẹ một tí nha. Mẹ lấy mít ra đã. Rồi. Hoa. Quả này. Ba tay cho mẹ ăn. Từ từ chờ mẹ một xíu. Đây nữa này. Nhiều mít chưa? Đây còn một quả siêu to khổng lồ luôn. Để mẹ cắt nhá. Cho món ăn cái này. Ok, mẹ cắt cho. Đó. Ngon chưa? Đây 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 đây, mẹ cho đi nhìn đây. Thấy không? Vâng. À, thích không? Thích. Ừ, đẹp nhờ. Ta lấy à, ngon lắm. Rồi để mẹ, đây mẹ lấy ra mẹ cắt. À. Để yên mẹ lấy ra mẹ cắt cho. Rồi, được rồi. Cho mẹ mượn ba tay nào. Rồi chờ mẹ nhé. Mẹ ba tay. Cho đỡ dính mụ nhờ. Cái mít này nhiều mụ lắm. Chưa? Quá là ngon. Hôm nay mẹ hái được nhiều mít không gấu? Quá là nhiều mít. Nhiều quá là nhỉ? Nhiều. Nhiều chưa đó. Nhỏ. Chị cháu hổng lồ thích nhỉ? Tí nữa em sợ ngồi ghế sợ ngã em bám con á. Để mẹ bóc ra tô cho hai chị em ăn nha. Gấu gấu, chạy lại bàn lấy cho mẹ cái hộp kia con. Để mẹ bỏ mít cho. Đi cẩn thận con.
lo kê này vào để mẹ bóc hết, cắt hết vỏ luôn nhé. Rồi, đó ngồi vô để chuẩn bị sẵn sàng để bóc mít nào. Thì ngồi ghế giờ cũng bập bênh như gì. Ui chi con, cẩn thận. Gấu ngồi xịt lên đây đi, gấu ngồi xịt lên đi. Cái gấu miếng to này, cái gấu này, cái tim miếng to luôn. Đây của con đây, ăn tí. Cháu ăn thử xem ngon không nào. Rồi giờ mẹ bỏ vô hộp nha. Vô hộp để tí nữa ta. Ngon không? Ngon ngon ngon. Ngọt ngon ngon. Ngon ngon ngọt ngọt. Đó, và toàn những múi to. Đâu ăn được đâu, con bỏ hạt ra đi. Mẹ em không ăn cái này đâu. Cái nào con không ăn được con bỏ ra. Đó, tiền nhanh tiền hết rồi. Wow, một hộp đầy luôn này gấu nè. Hộp siêu đầy luôn. Rồi, mẹ bác mẹ ăn với hai chị em nhá. Mẹ ngồi dép luôn. Ngồi dép luôn. Nóng quá. Hả? Cái trò này ăn ngon lắm. Trò cái này ngọt. Hả? Mẹ ăn. Ngon. Nên mẹ cho tí nè. Cho mẹ để ra. Vào ta. Ủa, cái này là một muối à? Đây của con đây. Con nhỉ? Con gì kêu gấu? Con tắc kè. Con tắc kè à? Sợ không? Không sợ. Tắc kè nhà máy rồi. Đúng rồi. Đi ngồi đây con. Ừ. Đi. Mà quay đây. Hoa dính đầy rồi. Này mẹ cho gấu muối này này, ngọt lắm.